Lần đầu tiên kể từ đầu năm 2023, giá trị xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam trở về mức gần tương đương so với cùng kỳ năm trước. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, giá trị xuất khẩu cá ngừ trong tháng 10 năm 2023 đạt hơn 76 triệu đô, giảm 0,5% so với tháng 10 năm 2022. Tính lũy kế 10 tháng đầu năm, xuất khẩu cá ngừ sang các thị trường đạt gần 693 triệu đô, giảm 22% so với cùng kỳ. Xuất khẩu các sản phẩm cá ngừ đều tăng so với cùng kỳ, trừ sản phẩm thịt loi cá ngừ đông lạnh. Đáng chú ý là xuất khẩu các sản phẩm cá ngừ chế biến khác, trong đó chủ yếu là loi cá ngừ hấp đông lạnh, tăng mạnh nhất 24% so với cùng kỳ. Xuất khẩu các sản phẩm cá ngừ đóng hộp cũng tăng 7%. Xuất khẩu các sản phẩm cá ngừ chế biến và đóng hộp của Việt Nam thì đang có xu hướng tăng nhanh hơn trong những tháng cuối năm. Cũng trong tháng 10 thì xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang một số thị trường chính đã tăng so với cùng kỳ. Cụ thể là xuất khẩu cá ngừ sang Mỹ và Canada sau nhiều tháng sụt giảm đã tăng trở lại trong tháng 10 với mức tăng là 6%. Cùng với đó thì xuất khẩu sang Chile, Philippines và Hàn Quốc tiếp tục tăng tốc với tốc độ tăng trưởng phi mã ở mức 3 con số. Trong số các thị trường này thì Hàn Quốc gây ấn tượng nhất với sự tăng trưởng cao liên tục trong nhiều tháng qua. Nước này hiện đã lọt vào top 15 thị trường nhập khẩu nhiều nhất cá ngừ của Việt Nam. Trong khi đó thì xuất khẩu cá ngừ sang EU lại tiếp tục sụt giảm trong tháng 10. Giá trị xuất khẩu cá ngừ sang khối thị trường này trong tháng 10 chỉ đạt hơn 15 triệu đô, giảm 19% so với cùng kỳ. Tuy nhiên thì tính lũy kế 10 tháng đầu năm, xuất khẩu cá ngừ sang EU vẫn tăng 1%, đạt 143 triệu đô. Xuất khẩu sang 3 thị trường nhập khẩu dẫn đầu khối là Đức, Hà Lan và Italy đã có nhiều thay đổi trong tháng này. Cụ thể là xuất khẩu cá ngừ sang Đức và Hà Lan đã sụt giảm, trong khi xuất khẩu cá ngừ sang Italy tăng gấp 30 lần so với cùng kỳ. Và với tốc độ tăng trưởng này thì Italy đã vươn lên trở thành thị trường nhập khẩu cá ngừ lớn nhất của Việt Nam trong khối EU. Với tình hình này có thể thấy là xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đang có chiều hướng khả quan hơn và dự kiến là xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam trong 2 tháng tới sẽ trở lại mức tương đương so với cùng kỳ năm 2022. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.